Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 23, Long Hạo Thần đã gặp lại Thải Nhi, chủ nhân của chiếc nhẫn trong tay hắn. Tuy nhiên, Hạo Thần vẫn chưa thể nhận ra nàng. Sau khi tạm biệt Thải Nhi, hắn trở về phòng nghiêm túc tu luyện. Đứng trước bình cảnh sắp đột phá lên cấp 5, Hạo Thần vô cùng cẩn thận. Không có Hạo Nguyệt hỗ trợ, hắn chỉ có thể cố gắng hết sức. Lúc này thì Dạ Hoa đã xuất hiện, truyền thụ cho hắn về kiến thức của linh lực dạng lỏng và uy lực thật sự sẽ tăng lên gấp bội khi hắn đột phá cấp 5. Trải qua các trận tranh tài ngày hôm qua, các thanh niên tinh anh đều thấy được sự tàn khốc của thí luyện. Mọi người đều nắm chặt tay, quan sát những người xung quanh. Dù sao, cũng không ai biết được kết quả rút thăm mình sẽ gặp ai. Hôm nay, Long Hạo Thần đến đấu trường từ rất sớm. Hắn bắt gặp một thiếu niên điển trai, ước chừng 20 tuổi. Theo như lời Dạ Hoa, đây có lẽ chính là ngũ giai kỵ sĩ. Vừa nghe sư phụ nói, ánh mắt của Long Hạo Thần cũng dần thay đổi, dần trở nên sắc như dao. Trong lòng hắn lúc này tự như đang bị kích thích. Kiên định, sắc bén, cả người Long Hạo Thần lúc này như một thanh kiếm sắc vừa được rút ra khỏi vỏ. Lão sư, ta muốn khiêu chiến với hắn, Long Hạo Thần trầm giọng nói. Dạ Hoa sửng sốt, đang định nói gì đó thì người thanh niên mặc áo đen kia dường như cảm nhận được ánh mắt của Long Hạo Thần, liền nhẹ nhàng quay đầu lại. Khi hắn nhìn thấy Long Hạo Thần, trong mắt hắn hiện lên vài phần kinh ngạc, cũng không biết là kinh ngạc vì tuổi tác hay là vì tướng mạo tuấn mỹ của Long Hạo Thần. Hắn khẽ gật đầu lên, ánh mắt thâm thúy toát lên vẻ dã chiến. Hít sâu một hơi, Long Hạo Thần từ từ ngồi xuống. Lúc này, hắn chỉ cảm thấy trong lòng như có một ngọn lửa hừng hực thiêu đốt. Đây chính là sự ham chiến. Từ sau khi đến thành thánh, đây là lần đầu tiên hắn phát ra sự ham chiến mãnh liệt như vậy. Lúc này thì cũng đến lượt Lý Hinh ra sân thi đấu. Đối thủ của nàng là một tên kỵ sĩ to con. Như lúc bắt đầu trận đấu, người chủ trì đã nói, vòng đấu lại đã là ngày thứ 2, không được phép khinh thường về bề ngoài của đối thủ. Mặc dù là nữ kỵ sĩ, tên kỵ sĩ to con kia cũng tỏ ra rất cẩn thận. Khi màu hồng của mân côi lan ra, Lý Hinh vốn đã rất xinh đẹp lại càng đẹp hơn. Màu vàng đậm của nội lực tỏa ra hòa với màu mân côi độc giác, nhanh chóng quyện lại thành một thể. Bên phía khu nghỉ ngơi, Long Hạo Thần trên mặt lộ ra một nụ cười nhạt, nhắm mắt lại, trong lòng thầm nghĩ, tỷ tỷ, người cũng trở nên giàu hoạt rồi. Trận đấu này hắn cũng không cần phải xem nữa, tiếp tục vào thiên. Trong quá trình xông lên, Lý Hinh đã hoàn thành việc kết hợp thi triển trưởng pháp của mình với mân côi. Dựa vào trạng thái lúc này, nàng liền dồn sức lên hai thanh đao ngọc bích. Đây mới chính là lúc nàng mạnh nhất từ sau khi mân côi tiến hóa. Không thể nghi ngờ, đối thủ số 46 bị nàng đánh bại triệt để. Tiếp đến, oan ra ngõ hẹp thế nào mà Quỷ Vũ và Long Hạo Thần được nhắc tên chuẩn bị cho trận đấu tiếp theo. Trận đấu bắt đầu. Theo tiếng hiệu của trọng tài, Long Hạo Thần vẫn giữ tư thế cũ, sương mù bao quanh người, tụ thế. Quỷ Vũ cười nhạt một tiếng, nhanh chóng lấy ra xích giáp địa long, tay trái là một khiên tròn, một mập màu đỏ sậm, tay phải là chiếc giáo dài, hắn cưỡi xích giáp địa long hướng về phía Long Hạo Thần chạy đến. Trên miệng Quỷ Vũ hiện lên một nụ cười nhạt, tay trái cầm khiên đặt trên lưng xích giáp địa long, tay phải cầm giáo cậy nâng lên, vẻ bén nhọn của mũi giáo không ngừng nhả ra, hút vào, áo giáp trên người hắn cũng tỏa ra màu vàng rọi, đứng phía xa lẳng lặng chờ đợi. Long Hạo Thần đứng ở nơi đó, y nguyên lẳng lặng tụ thế, ánh mắt kiên nghị ổn định, khí câu khóa chặt đối thủ. Tụ thế không thể nào vĩnh viễn kéo dài mãi, linh lực hao hết, toàn bộ dùng cho thời khắc áp xúc linh lực, chính là thời điểm Long Hạo Thần phải phát động ra công kích. Nhưng mà theo thời gian, sắc mặt Quỷ Vũ dần dần trở nên mất bình tĩnh. Sau trận đấu đầu tiên của Long Hạo Thần, Quỷ Ảnh đã nghiên cứu phương hướng phá giải tụ thế của hắn rồi truyền lại cho con trai mình. Có thể thấy ông ta vô cùng tự tin. Mắt thấy Long Hạo Thần đứng nguyên bất động, dùng linh lực vào việc tụ thế, trên miệng Quỷ Ảnh khẽ nhếch lên tỏ vẻ đắc thắng. Thời gian tựa như bóng đè chậm rãi trôi qua, 3 phút đồng hồ, đã 3 phút đồng hồ rồi. Không chỉ là Quỷ Vũ, khu nghỉ ngơi những người dự thi tất cả cũng như ngừng thở. Hạo Thần đã tiêu hao 1.500 linh lực, đây lẽ là trình độ thất cấp đại kỵ sĩ. E rằng ngay cả 18 tuổi cũng không có thanh niên nào có thực lực như vậy. Quan trọng hơn chính là Long Hạo Thần vẫn còn tiếp tục tụ thế. Lúc này đã vượt qua 4 phút, khu nghỉ ngơi bên kia đã xuất hiện tiếng ồ lớn. 2.000 linh lực, ý nghĩa là đã đạt đại địa kỵ sĩ, cũng có nghĩa là linh lực hóa lỏng. Nhưng linh lực tỏa ra từ Long Hạo Thần rõ ràng không có dấu hiệu hóa lỏng. Nhưng hắn tụ thế cũng đã kéo dài 4 phút ra. Điều này đã vượt ra khỏi phạm vi lý giải của Quỷ Vũ. Vào lúc Quỷ Vũ nhìn về phía người trọng tài, trong nháy mắt, Long Hạo Thần đột nhiên cử động, chân phải nặng nề đạp trên mặt đất, dốc toàn lực đạp mạnh một cái, bản thân đã hoàn toàn hiện ra màu vàng kim chói lọi, tựa như một mũi tên màu vàng kim xông về phía Quỷ Vũ. Đến đây thì cũng hết tập 24 Thần Ấn Vương Tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.